Cảm ơn các bạn quay lại với Phương Kitchen. Bên Phương hiện tại là mùa Giáng sinh, các siêu thị bắt đầu bày bán các loại bánh panettone khắp nơi, rất là rẻ. Món bánh này có xuất xứ từ nước Ý và độc quyền, phải sử dụng là men tự nhiên. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm cũng như là các lỗi mà mình thường hay mắc phải, khiến cho bánh không có độ xốp, dai mà nó bời rời giống như là bánh bông lan. Và cái sự khác biệt giữa panettone và bánh mì hoa cúc hoặc là các dòng bánh ngọt bình thường khác là gì? Nguyên liệu nào làm nên cái sự khác biệt của món bánh này? Video tuần trước Phương đã hướng dẫn cho các bạn cách cấy men lievito madre từ men lỏng. Thì mình đã có một cái lịch ăn kích hoạt nó trong vòng 5 đến 6 ngày. Men sẵn sàng để làm bánh khi nó nở gấp đôi trong vòng 3 tiếng. Men này là men của ngày thứ 5. Mình đã cho men tắm buổi sáng. Nguyên một ngày Phương đã cho ăn liên tục, cứ gấp đôi thì mình lại tiếp tục cho ăn. Các bạn cho ăn làm sao mà mình nhắm chừng khi mà nó nở gấp đôi lần cuối cùng là vào lúc 9 giờ tối. Thì mình sẽ vào cái bước nhồi bột A. Phương nói thời gian luôn tại vì nó cũng rất là quan trọng để các bạn lên lịch và kế hoạch của mình. Vì đây là một cái món bánh cần một sự đầu tư thời gian rất là nhiều. Phương ghi ra tổng cộng là 10 bước làm panettone. Bước số 1 mình đã làm xong ở video clip tuần trước. Bây giờ mình sẽ sang vào cái bước thứ 2, tức là mình sẽ trộn khối bột cái, bột A và mình sẽ ủ qua đêm. Đây là các nguyên liệu mình đã chuẩn bị sẵn để nhồi bước bột A. Mình cần có 75 g men lievito, 150 g ml nước. Phương dùng nước nhiệt độ mát hoặc là nước lạnh cũng được, các bạn cũng có thể sử dụng sữa. 80 g đường. Khuấy sơ cho men, nước và đường hòa tan với nhau. Các bạn lưu ý là mình phải làm từng bước như là Phương hướng dẫn, không có một cái nguyên liệu nào các bạn cho trước hoặc là cho sau nha. Loại bột mì dùng trong panettone phải là loại bột mì có độ đạm protein cao từ 13.5, 14 trở lên. Thì bánh mới không gánh nổi một cái lượng chất lỏng và chất béo cực kỳ cao trong cái món bánh này. Không thôi thì bột nó sẽ nhão nhát nha. Phương không có sống ở Việt Nam cho nên mình cũng không có rành về các hiệu bột ở Việt Nam loại nào ngon. Các bạn ở Đức thì các bạn phải nhất định đặt mua trên Amazon. Đây là loại bột mì của người Ý có độ đạm 14%. Các loại bột mà mua ở siêu thị bình thường bán sẽ không làm được cái món bánh này đâu. Nếu bạn không kiếm mua được loại bột như Phương nói, mình có bột độ đạm 12%, thì mình có thể tăng độ đạm bằng cách mình cho thêm vào đây là bột mì căn, tầm 5 g. Mình cần 300 g bột. Mình trộn đều và phụ cái máy trong giai đoạn này. Phương mở máy và để máy nhồi ở tốc độ thấp, số 2/10, trong vòng 3 phút. Thời gian nhồi sẽ phụ thuộc rất là nhiều vào cái chất lượng bột bạn sử dụng và khí hậu nơi bạn ở, cho nên là cái thời gian Phương đưa ra là chỉ có tính chất tham khảo. Bây giờ Phương giới thiệu tiếp theo cái phần nguyên liệu. 75 g lòng đỏ trứng gà. Thì tùy kích cỡ cây trứng của mình sẽ cần tầm 4 trứng rưỡi đến 5 trứng. Bánh panettone sẽ không có sử dụng lòng trắng trứng. Lòng đỏ trứng gà sẽ giúp cho bánh có một cái màu vàng rất là đặc trưng. Bánh rất là mềm, đồng thời lại có một cái độ dai. Khối bột sau khi được nhồi tương đối đã róc khỏi cái thành âu và sạch cái thố thì mình tiếp tục cho lòng đỏ trứng. Mình cho từng cây trứng một và vẫn còn để tốc độ thấp. Cứ khoảng 20 giây Phương sẽ cho thêm cái lòng đỏ tiếp theo. Cứ như vậy các bạn nhồi, khi nào mà không còn thấy lòng đỏ nữa thì mình có thể tăng tốc độ. 4/10. Trong thời gian nhồi mình luôn phải kiểm tra nhiệt độ của khối bột không được cao hơn 24 độ C. Nếu trong trường hợp này mình phải cho bột nghỉ hoặc là cho cái thau bột của mình vào trong tủ lạnh khoảng chừng 5 phút. Nhất là các bạn ở khí hậu nóng như ở Việt Nam. Ở bên Phương hiện tại đang mùa đông cho nên là mình chỉ để nhiệt độ phòng. Phương tiếp tục mở máy tốc độ 4/10 và mình nhồi đến khi nào mà cái khối bột nó tương đối róc khỏi cái thành âu và quấn quanh trục là được. Có thể là bột vẫn còn dính chút xíu ở phần đáy nhưng mà vẫn không sao. Nhồi bột panettone là các bạn lưu ý là không được nhồi lố là bột nó sẽ bị hư, gluten.
Ngoài ra thì không những là nhồi lố mà là nhồi quá yếu, quá chậm trong thời gian quá dài cũng sẽ làm hư kết cấu bột nha. Thời gian là tầm 8 phút, nghỉ 5 phút thì mình tiếp tục cho 90 gram bơ. Bơ này phải là bơ còn lạnh nhưng mà nó có một cái độ mềm chứ không phải là lạnh cứng. Thì bơ rất là khó hòa tan vào trong bột. Phương cũng rất là sợ cái lực ma sát làm bột nóng cho nên cũng có lần mình thử nghiệm với lại bơ đông đá. Nhưng mà cái cách đó khiến cho cái bơ không tan được và gluten thì nó đứt luôn. Chỉ cần bột có dấu hiệu hòa quyện thành khối và cái âu cũng khá sạch thì mình có thể cho ra bàn và dùng động tác mình đập bột. Mình đừng có cố gắng nhồi đến khi bột kéo màng bằng máy. Máy cũng rất là dễ làm cho bột bị hư, kết cấu. Bột lúc này nó chưa có đủ độ dai kéo màng, mình sẽ dùng động tác đập và gập bột như vậy. Để bột nghỉ khoảng chừng 5 phút thì mình sẽ thử bột bằng cách là ngắt một cục bột nhỏ, kéo giãn 4 góc ra. Thì cái cách này là cái cách các bạn thử bột an toàn, chứ không phải là bột nó vừa mới nhồi xong nó bị stress mà các bạn nắm cục bột kéo lên là nó đứt là cái chắc. Mình phải để cho bột nghỉ tầm 5 phút thì mình hãy thử nha. Như vậy là khối bột A của mình đã đạt, mình sẽ đem đi ủ. Công đoạn ủ này sẽ cần tầm 12 đến 18 tiếng, không nên ngắn hơn cũng không nên lâu hơn. Ở nhiệt độ 26 độ C, các bạn cố gắng đừng để khối bột ủ quá nóng, thời gian nở quá nhanh. Trong thời gian này bột cần nở gấp 2,5 hoặc là tốt nhất là gấp 3 là càng tốt. Tối đa trong vòng 18 tiếng bột vẫn không nở được gấp 3 thì có thể là men của bạn nuôi hơi còn yếu. Men này của Phương nở gấp 3 trong vòng 13 đến 14 tiếng. Nhiệt độ là 26 độ C. Phương để trong lò nướng và chỉ mở đèn. Chỉ trong vòng 30 phút đầu, sau đó Phương tắt đèn và mình đi ngủ. Phương chia sẻ thêm hình ảnh có lần Phương làm. Đây là mình dùng cái bột chỉ có độ đạm là 12%. Thì bột nó không thể nào mà nó gồng gánh nổi cái lượng bơ và lòng đỏ trứng. Cho nên là nó có một cái độ nhão. Tuy là mình đã rất là kỹ với cái công đoạn nhồi bột nhưng mà bơ đã bị tách. Và tuy là nó có kéo màng nhưng mà nó kéo màng cái kiểu mà dễ quẹo luôn á. Kéo màng cái kiểu mà như slam vậy đó. Và nó bóng lưỡng à. Có nghĩa là gluten đã hư từ công đoạn này. Nếu các bạn làm bị trường hợp này thì mình nên ngưng và vào công đoạn ủ bột mình không có nên cố gắng nhồi tiếp tại vì nó sẽ không cứu vãn được tình thế. Bây giờ là 11 giờ khuya mình đi ngủ và sáng hôm sau 7 giờ dậy mình thấy khối bột của mình cũng chưa có thay đổi nhiều, là hoàn toàn bình thường. Bây giờ mình sẽ đi chợ mua bơ và các nguyên liệu cần thiết trong món bánh này. Làm bánh thì tất nhiên các bạn luôn dùng bơ lạc, không có muối. Ở bên Phương cục bơ như vậy 250 gram chỉ tầm 1,35€, tức là khoảng 30.000 một cục. Thì khá rẻ, hôm nay là còn có giảm giá nữa nè. Tiếp theo là các nguyên liệu như là mứt vỏ chanh, mứt vỏ cam. Ở bên Phương hiện tại là mùa Giáng sinh cho nên là các siêu thị bày bán rất là đầy đủ. Còn đây là hương vị panettone. Thì cái này mình đặt mua trên mạng internet. Không có các bạn có thể sử dụng hương cam, hương chanh hoặc là hương rượu rum hoặc là hương vani. Mình còn có nữa là vỏ cam bào dạng khô của Đức. Các loại mứt và nho khô sẽ chiếm 70% tổng lượng bột thì mình sẽ dùng tầm 150 gram nho khô và 100 gram các loại mứt. Người Ý thường ngâm nho khô qua đêm trong rượu rum. Còn nếu mà không thích cái mùi này các bạn có thể chỉ sử dụng tầm 2 muỗng canh và mình ngâm chung với lại nước cam vắt. Một nguyên liệu có thể gọi là linh hồn của món bánh panettone, đó là mứt sinh tố trái cây. Cũng giống như là trong làm kim chi, nguyên liệu thì giống nhau nhưng mà mỗi nhà sẽ làm ra một cái hương vị riêng vì mỗi nhà có một cái loại mắm khác nhau. Trong panettone cũng vậy, mỗi gia đình người Ý sẽ có những cái công thức, những cái cách làm sinh tố trái cây khác nhau. Theo đúng kiểu người Ý thì cái hỗn hợp này được nấu lên từ nguyên một trái cam và chanh. Cảm giác nó hơi nhẫn đắng đắng, Phương nghĩ là không hợp khẩu vị với người Việt mình. Ở bên Phương cũng có những cái loại mà mình có thể mua ở trong hũ, trong keo, mình đỡ phải làm. Nhưng mà các bạn ở Việt Nam thì Phương sẽ hướng dẫn các bạn cách làm cái hỗn hợp mứt này một cách đơn giản nhất. Mứt sinh tố rất là quan trọng vì nó sẽ tạo nên cái hương vị ngon của bánh panettone cũng như là nó sẽ cung cấp một lượng axit ascorbin
rất là quan trọng trong cái việc giúp bánh nở. Ở đây Phương có 2 quả cam to, mình sẽ mài cái phần vỏ và 1 trái chanh vàng. Phương thu được tầm 40 gram. Sau đó Phương sẽ cho vào đây là 30 gram mật ong và 5 gram tinh chất vani. Các bạn có thể dùng cái dạng cô đặc, hoặc là ở bên mình thì rất là dễ kiếm mua được những cái dạng vani mà mình Phương không biết tiếng Việt gọi là gì ta. Mình sẽ cắt làm đôi và mình lấy cái phần hạt bên trong của nó cho vào. Và 70 gram đường. Bạn nào muốn thử sức với cái cách nấu mứt sinh tố trái cây như kiểu người Ý, nếu có hỗn hợp mứt này thì mình sẽ cho 50 gram. Các nguyên liệu khác mình giữ nguyên, ngoại trừ là mình không cho thêm đường. Phương sẽ làm một video clip riêng hướng dẫn cách nấu. 1/4 muỗng cà phê Panettone Aroma. Còn nếu không, các bạn có thể sử dụng hương vỏ cam. 35 gram nước cam vắt và 15 gram rượu rum. Rượu rum cũng là cái hương vị tạo nên cái đặc trưng của món bánh. Nhưng nếu các bạn không có, mình có thể sử dụng bằng nước lọc. Vậy là mình đã xong cái phần mứt cấp tốc. Lát nữa mình cho vào cái phần bột bê. Hỗn hợp này mình trộn đều và để vào tủ lạnh nha. Hỗn hợp này sẽ có lợn cợn những hạt đường, nhưng mà không sao hết, các bạn cứ để như vậy. Lát nữa mình nhồi thì đường sẽ tan. Nguyên liệu tiếp theo mình sẽ cho vào cái bột bê là 4 cái lòng đỏ trứng gà là tầm 60 gram, 60 gram bơ lạnh mềm. Phương sẽ hòa tan 2 cái nguyên liệu này với nhau. Vậy là mình đã chuẩn bị xong. Sau 13 tiếng thì hôm nay là 12 giờ trưa, khối bột này mình đã ủ từ 11 giờ khuya. Nó đã nở được gấp 3. Mình sẽ nhồi bột bê, các nguyên liệu mình cũng đã chuẩn bị xong. Phương sẽ cho toàn bộ số bột này ra cái thau nhồi bột. Phương mở máy tốc độ thấp nhất và nhồi trong vòng 1 phút. Cho tiếp vào đây là 75 gram bột bread flour. Phương dùng cùng một loại bột với lại khối bột A thành một khối thật là mịn và dai, săn chắc. Thì mình mới tiếp tục cho các nguyên liệu chất lỏng và chất béo. Thau nhồi bột đã khá sạch. Bây giờ Phương sẽ để khăn và trùm ở đây trong vòng 10 phút. Bột sau khi được nghỉ 10 phút đã hình thành gluten vững vàng hơn. Lúc này Phương sẽ cho cái hỗn hợp mứt sinh tố mà hồi nãy mình đã pha sẵn vào đây. Và Phương sẽ cho từng muỗng một. Không cho cái ào vào nha. Mỗi lần Phương cho là 1 muỗng canh. Và cứ liên tục 10 giây thì Phương sẽ cho tiếp một muỗng tiếp theo. Và mình để ở tốc độ chậm số 2/10. Đẳng cấp của bánh panettone là những người thợ họ dùng cái công thức có lượng chất lỏng và chất béo rất là cao. Lòng đỏ trứng gà lên đến 40-50%, chất béo lên đến 70-80%. Nhưng mà các bạn cứ tập theo công thức này của Phương, khi mà mình lên tay nghề rồi các bạn có thể từ từ tăng lên, và nó cũng phụ thuộc rất là nhiều vào cái chất lượng bột bạn sử dụng. Một nguyên liệu nữa các bạn có thể cho vào là 5 gram Gerstenmalz extract, là tiếng Đức, tiếng Anh gọi là malt extract. Không có các bạn có thể cho qua. Sau khi cho hết hỗn hợp mứt sinh tố thì mình cho bột nghỉ tầm 5 phút trong tủ lạnh. Tiếp đến là mình sẽ cho cái hỗn hợp bơ và lòng đỏ trứng gà. Hỗn hợp này Phương đã chuẩn bị trước hồi nãy và để tủ lạnh cũng được 15 phút rồi. Mình sẽ cho từng muỗng một và vẫn nhồi ở tốc độ khoảng 3/10. Bước cuối cùng là Phương sẽ cho 6 gram muối. Muối sẽ thắt chặt những cái sợi gluten và giúp bột cứng cáp hơn. Các bạn thấy những cái bước mà Phương cho từng nguyên liệu vào đều đã có cái mục đích của nó. Mình không có cho nguyên liệu nào trước hoặc là sau. Tất cả nguyên liệu đã cho vào thì mình có thể tăng tốc và nhồi tốc độ 5/10. Đến khi bột có một cái độ dai bóng và mình thử cái độ kéo màng của nó. Phương sẽ cho nho khô đã ngâm nước cam và rượu rum nở qua đêm hoặc là ít nhất trong vòng 4 tiếng.
để ráo vào đây, để thật ráo nha các bạn, không thôi là nó làm bột của mình nhão nhét ra. Lượng mứt và lượng nho khô thường chiếm là 70% lượng bột khô. Phương đã giảm bớt chút xíu rồi, nhưng mà nhìn nó cũng rất là nhiều. Nhìn nhiều vậy thôi chứ khi mà các bạn nướng bánh lên mà mình cắt ăn một miếng bánh thì cũng không có nhiều mứt lắm đâu. Tránh cho nho khô bị nhồi nát thì bước này các bạn chỉ cần mở tốc độ thấp nhất trong vòng 2 đến 3 phút. Đến khi nào mà các bạn thấy không còn những cái viên nho khô hoặc là viên mứt nào nó rời rạc thì mình có thể cho ra bàn. Phương thoa chút xíu bơ vào tay nữa. Mình sẽ làm thao tác đập và gập bột khoảng chừng 10 cái. Phương vo tròn viên bột. Để yên bột như vậy trong vòng 1 tiếng. Nhiệt độ phòng nhà bạn tốt nhất là tầm 26-28 độ C chứ không nóng hơn. Hiện tại là tầm khoảng 3 giờ chiều. Bột sẽ có hiện tượng bè ra chút xíu sau 1 tiếng là hoàn toàn bình thường. Khối lượng cục bột này là tầm 1,2 kg. Phương sẽ chia thành 2 phần bột. Hôm nay mình sẽ sử dụng 2 cái khuôn loại nửa ký thì mình sẽ làm được 2 cái. Mỗi cục bột mình cũng sẽ làm động tác đập và gấp vài ba cái, sau đó là vê tròn. Phương đậy food wrap và cũng để bột nghỉ tiếp tục 1 tiếng nữa. Về khuôn nướng bánh panettone thì các bạn có thể sử dụng khuôn cake bình thường, nhưng mà theo truyền thống người Ý thì họ có những cái khuôn giấy giống như là những cái cupcake nhỏ, có nhiều kích cỡ 1 kg, nửa ký, 750 g hoặc là những cái loại 50 g nhỏ nhỏ giống như là bánh muffin. Sau khi dùng nhiều loại thì mình thích nhất là cái loại này. Bột sau khi đã nghỉ được 1 tiếng thì mình thoa bơ lên tay. Đây là cái bước gọi là final shape. Mình sẽ tạo hình và cho phần bột này vào khuôn. Có một cái kỹ thuật đặc biệt mà người Ý hay áp dụng. Có nghĩa là mình sẽ dùng cái phần bên dưới của cái bàn tay và các bạn đi cùng chiều kim đồng hồ. Tay trái, tay phải liên tục với nhau như vậy thì cái khối bột nó sẽ được gom lại thành một cái cục tròn. Cái cách này cũng là cái cách mà người Ý tạo hình cho bánh để giúp cho bánh open crumbs ở trong công đoạn nướng. Bột bánh panettone sẽ rất là mềm. Cái khó khăn là làm sao di chuyển cục bột này vào trong cái khuôn giấy. Phương quên nói là cái phần bột này sau khi nghỉ 1 tiếng thì mình bước vào cái bước này luôn chứ các bạn không có đập và gập bột một lần nữa nha. Phương sẽ mang bánh đi ủ công đoạn cuối cùng. Thì bước này sẽ cần tầm 6 đến 8 tiếng. Nhiệt độ cần là 28 độ C, không cao hơn. Phương để bánh ủ trong lò nướng, chỉ mở đèn và mình phải liên tục kiểm tra nhiệt nha. Cứ thấy nhiệt cao quá thì mình phải tắt bớt đèn và có thể là phải hí cửa. 4 giờ rưỡi Phương ủ đến 10 giờ rưỡi là tầm 6 tiếng. Mình thấy rằng bánh đã nở gần đầy khuôn đến khoảng chừng 2 cm cách mặt khuôn thì mình có thể làm nóng lò. Khi lò đạt 170 độ C thì mình mới bắt đầu rạch bánh. Mình có thể cho thêm chén nước để tạo độ ẩm. Ở đây thì Phương dùng một chén sỏi. Sau khi lò nóng mình tiến hành rạch bánh. Để giúp bánh nở có hình dáng vuông tròn cao lên thì người Ý thường là rạch cái phần lớp da ở bên trên, rọc 4 phía ra bên ngoài. Cho vào chính giữa mặt bột là một thỏi bơ nhỏ khoảng chừng 5 g. Sau đó mình lại xếp 4 góc trở vô. Để tăng thêm độ thơm ngon cho bánh thì người Ý cũng có làm một cái bước topping phủ lên trên giống như là một cái dạng bánh paparotti. Nếu bạn nào đã có biết rồi thì đây là nước sốt hạnh nhân. Phương cho 40 g lòng trắng trứng vào một cái cối xay nhỏ. 50 g bột hạt dẻ hoặc là bột hạnh nhân đã cà vỏ và xay nhuyễn thành bột như vậy.
Các bạn cân đo cho đúng cái phân lượng nha, tại vì mình cũng đã có lần mình quá tham, mình cho nhiều cái lượng lòng trắng trứng hơn là cái quy định, cho nên là cái nước sốt của mình nó lỏng le à. Cho tiếp vào đây là 80g đường và 15g bột bắp, 1g tinh dầu hạnh nhân. Cái này là cái loại mà nhiều bạn làm chè khúc bạch hay cho vào đó các bạn. Bấm nút tốc độ cao nhất và xay hỗn hợp này trong vòng 5 đến 6 giây là được. Mình sẽ có được một cái hỗn hợp sệt sệt như vậy, không quá lỏng cũng không có quá đặc. Bước này các bạn nhớ là nên chuẩn bị trước, một ngày càng tốt. Món bánh này có rất là nhiều nguyên liệu, cho nên cái gì mình chuẩn bị được trước thì mình nên làm. Rắc thêm chút xíu loại hạt đường vào đây. Tôi không biết tiếng Việt gọi cái này là gì nha. Đây là hình ảnh có lần Phương làm cái phần nước sốt này nó quá lỏng, thì bánh nó ngập trong cái phần nước sốt. Khi mà mình nướng bánh thì sốt nó trào ra ngoài. Quay lại với mẻ bánh của mình. Lò sau khi nóng mình sẽ cho bánh vào lò và nướng ở 170 độ C. Có đối lưu càng tốt, trong vòng 45 đến 50 phút. Phương có tạo thêm độ ẩm bằng cách là châm vào đây 200ml nước. Trong vòng nửa thời gian đầu, nửa thời gian sau thì mình lấy cái khay nước ra. Bánh sau khi chín lấy ra khỏi lò, các bạn có thể thử bánh, kiểm tra xem bánh chín hay chưa bằng cách là đo nhiệt kế. Ruột bánh phải đạt 98 độ C trở lên. Cái đặc biệt của panettone là bánh sẽ được treo úp ngược 12 tiếng. Bây giờ là tối, Phương sẽ treo qua đêm đến sáng ngày hôm sau. Các thợ làm bánh thì thường là xiên những cây que này qua bánh trước khi các bạn cho bột vào. Nhưng mà do là cái lò nướng nhà Phương không có đủ chỗ, cái que này nó quá dài, cho nên là mình phải xiên sau khi nướng bánh xong. Và thêm một kinh nghiệm nữa Phương rút ra được là các bạn xiên càng sát cái phần đáy bánh càng tốt. Các bạn cũng có thể sử dụng que xiên thịt nướng. Kiếm đồ kê làm sao cho bánh úp ngược. Và cái đầu của cái bánh này nó hơi bị nặng, có vẻ như là nó giống như là bị rách xuống vậy đó. Cho nên là Phương sẽ dùng một cái chén Phương đỡ ở dưới. Thao tác này sẽ giúp cho bánh không bị xẹp khi ra khỏi lò. Khi bánh nguội thì bánh thường được cho vào một cái túi bọc kín và được ăn sau 24 tiếng. Nếu bạn làm bánh có cái phần topping bên trên thì có thể bánh được dùng sớm hơn, vì nó sẽ có một cái độ giòn, để lâu hơn thì nó mềm. Ruột bánh panettone phải có những cái tổ ong khá giống như là cái món bánh mì men chua sourdough country style. Đó là đẳng cấp của những người thợ làm bánh panettone. Nó không có giống bánh bông lan nha các bạn. Nếu các bạn làm ra mà ăn cảm giác như giống bánh bông lan là coi như là thất bại rồi đó. Mà bánh cũng không có độ xốp, xé thớ dai như thịt gà, như là bánh mì Hoa Cúc, mà thớ bánh rất là mềm. Phương không biết là diễn tả như thế nào. Còn đây là Phương chia sẻ thêm hình ảnh mà mình nhồi bột bị hư gluten. Cái lỗi của mình mắc phải là mình đã cho chất lỏng vào quá sớm khi mà khối bột chưa có một cái kết cấu gluten vững chắc. Thế là cái bột của mình nó bị nhão nhét ra, giống như là một cái hỗn hợp bánh pancake. Và cái việc nhồi gom lại thành khối rất là khó khăn. Thêm một cái lỗi nữa là chất lỏng mình cho vào cái ào mà mình không cho vào từ từ. Như hồi nãy Phương có nói, bột nhồi đạt thì sẽ cần một cái lực nhồi và một cái lượng thời gian hợp lý, chứ không phải là các bạn sợ bột bị đứt gluten hoặc là bị nhồi lố, các bạn nhồi tốc độ thấp và cứ rì rì trong vòng 1 tiếng đồng hồ thì cũng sẽ không được, hoặc là nhồi lố tốc độ cao quá cũng không được. Lực ma sát sẽ làm bột bị tách bơ. Hồi nãy Phương nói cái trường hợp này nếu mà mình gặp trong cái phần hỗn hợp A thì các bạn vẫn có thể mang đi ủ, cũng có thể là mình nhồi kỹ hơn trong công đoạn nhồi bột B thì mình vẫn có thể cứu chữa được. Nhưng mà nếu các bạn nhồi bột B mà bị tình trạng này là coi như là fail luôn nha. Cái bánh nướng ra nó sẽ bị như vậy. Một dấu hiệu nữa là khối bột này sẽ cần cái công đoạn ủ bột B lâu hơn 8 tiếng.
Nếu mà men tốt và nhồi tốt thì 6 tiếng là bột đạt và mình có thể nướng bánh. Còn cái bánh Phương đang cầm trên tay là không có một cái mạng lưới gluten nào hết. Bọt khí được tạo ra từ con men, không có được những cái mạng lưới gluten giữ lại. Bánh bị bở rệt luôn, và bên trong cũng chưa chín nữa, mặc dù là bên ngoài bánh đã khá sẫm màu. Còn đây là mẻ bánh cũng không có đạt yêu cầu, bánh không có bở rệt nhưng mà không có những cái lỗ khí to, do là men Liavito của mình không có được kích hoạt đủ khỏe. Còn đây là cái hỗn hợp nước sốt hạnh nhân mình pha hơi bị loãng. Panettone là một bộ môn khó, tuy có công thức và Phương đã hướng dẫn rất là kỹ, nhưng mà nếu các bạn không thành công ngay lần đầu tiên thì mình cũng không có nên nản chí. Phương không phải là thợ chuyên về làm bánh, và Phương cũng không có bỏ tiền ra học một khóa học nào hết. Cho nên là những gì mình học được là từ những kinh nghiệm và những lần mình thất bại. Phương nghĩ rằng nhiều bạn cũng đã làm thành công món bánh này và kinh doanh. Còn một số bạn vẫn còn ngại ngần thì qua video clip này Phương hy vọng rằng các bạn cũng bắt tay vào làm. Phương chúc các bạn cũng làm thành công. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau.